8절 말씀에 보시면 너희는 그 은혜에 의하여 믿음으로 말미암아 구원을 받았으니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. 제목이 구원받은 자의 축복과 미래 부흥입니다. Hôm nay câu 8 và ấy là nhờ ân điển bởi đức tin mà anh em được cứu. Điều có không phải đến từ anh em, bên là sứ ban cho của Đức Chúa Trời. Hôm nay chủ đề là phúc lành của người được cứu và sự phúc hưng trong tương lai. 지난주 암송 구절은 구원받은 자에게는 성령이 내주하신다. 요한복음 14장 16절 17절입니다. Kinh Thánh tuần trước là Giăng câu 14, 16 đến 17. 다 같이 암송하겠습니다. 시작. 내가 아버지께 구하겠으니 그가 또 다른 보혜사를 내게 주사 영원토록 너희와 함께 있게 하리니 전 진리의 영이라. 세상은 능히 그를 받지 못하나니 이는 그를 보지도 못하고 알지도 못함이라. 그러나 너희는 그를 아나니 그는 너희와 함께 거하심이요 또 너희 속에 계시겠습니다. 아멘. 금주의 암송구절은 구원받은 자는 성령이 인도하십니다. 요한복음 14장 26절 27절입니다. Kinh Thánh tuần này là Giăng 14 câu 26 đến 27. 합독하겠습니다. 시작. 보혜사 곧 아버지께서 내 이름으로 보내실 성령 그가 너희에게 모든 것을 가르치고 내가 너희에게 말한 모든 것을 생각나게 하리라. 평안을 너희에게 끼치노니 곧 나의 평안을 너희에게 주노라. 내가 너희에게 주는 것은 세상이 주는 것과 같이 아니하니라. 너희는 마음에 근심하지도 말고 두려워하지도 말라. 아멘. 구원받은 자에게 주시는 엄청난 축복입니다. 지난주 강단 말씀은 새 언약의 중보자이신 그리스도라는 제목으로 말씀 주셨습니다. Chủ đề tuần trước là Đấng Christ trung gian của giáo ước mới. 여러분 때문에 전달되는 은혜가 있습니다. Có ân điển được ban cho vì bạn. 영적인 것은 전달되게 되어 있습니다. Những điều tâm linh được truyền giải được. 느끼게 하는 축복이 있습니다. Có một phước lành khiến bạn cảm thấy. 찾게 하는 것입니다. Nó giúp bạn tìm thấy nó. 망대와 여정과 이정표는 원래부터 있었습니다. Tháp canh, hành trình và các cột mốc ban đầu đều có ở đó. 이것을 찾아서 서밋이 되게 만들어주는 것입니다. Đó chính là lý do khiến nó trở thành đỉnh cao. 이런 내용으로 말씀 주셨습니다. Nội dung là như vậy. 서론적으로 장로교의 신앙 표준서인 웨스트민스터 신앙 고백서 지난번까지는 1장에서 9장까지 했습니다. Tuần trước thì ban tuyển nguồn đức tin Westminster, cuốn sách đức tin chuẩn mực của giáo hội là từ 1 đến 9. 그 성경론, 신론, 기독론에 대해서 말씀드렸습니다. Bao gồm kinh thánh học và học thuyết về Đức Chúa Trời và thôn học về Đấng Christ. 총 33장까지 있는데 그 중에 이제 10장부터 18장까지는 구원론에 대해서 나오고 있습니다. Tổng là chương 33, nhưng mà hôm nay các chương từ 10 đến 18. 10장에는 효력 있는 부르심이다 그런 내용입니다. Chương 10 thì sự kêu gọi hiệu quả. 11장에는 칭의입니다. Chương 11 sự bình minh. 칭의라는 것은 우리가 죄인이지만 예수님 믿음으로 의인으로 간주해 주신다, 불러 주신다 그런 뜻이죠. Sự biện minh là có tội lỗi, nhưng mà do thì Đức Chúa Trời thì là ân điển được. 그 12장에는 우리를 양자 삼으셨다. Chương 12 nhận con nuôi. 원래는 하나님의 자녀가 아니었는데 하나님의 자녀로 삼아 주신 것입니다. Đầu tiên là không phải con cái Đức Chúa Trời, nhưng mà chúng ta cho thành được. 13장에는 성화입니다. Chương 13 sự thanh hóa. 성화라는 것은 예수님을 닮아가는 것입니다. Sự thanh hóa nghĩa là cứ đi theo Chúa Giêsu.
그 14장에는 구원하는 믿음입니다. Chương 14 là đức tin cứu rỗi. 15장은 생명에 이르는 회개입니다. Chương 15 sự ăn năn dẫn đến sự sống. 하나님 자녀는 죄를 지어서 금방 저주받는 것이 아니라 또 회개할 수 있는 기회를 하나님 주시는 것이죠. Con cái Đức Chúa Trời có thể có tội phạm được nhưng mà cũng là trở lại được về Đức Chúa Trời. 그 16장은 선행입니다. 16 là tiền lệ. 구원받은 자는 마땅히 선행한 그런 삶을 살아야 되겠죠. Con cái Đức Chúa Trời phải hành động tiền lệ. 17장엔 성도의 견인입니다. Chương 17 sự kiện trì của các thánh đồ. 견인이란 말은 끝까지 견딘다는 뜻입니다. Sự kiên trì có nghĩa là Đức Chúa Trời cứ kiên trì cuối cùng. 우리가 끝까지 견디는 것도 해당되겠지만 하나님 우리를 끝까지 참고 기다리셔서 우리를 끝까지 보호하신다 그런 뜻이 있습니다. Có nghĩa là Đức Chúa Trời cứ chờ chúng ta tại vì chúng ta là con cái Đức Chúa Trời. 그 마지막 18장에는 은혜와 구원의 그런 확신이 나옵니다. Chương 18 là sự bảo đảm về ân điển và sự cứu rỗi. 이렇게 구원받은 자의 축복에 대해서 나오고 있습니다. Đây là chúc phúc của con cái Đức Chúa Trời. 구원받은 것은 하나님의 은혜입니다. Cứu rỗi là đây là ân điển của Đức Chúa Trời. 어느 정도 은혜냐? 에베소서 2장 1절에 보니까 허물과 죄로 죽었던 너희를 살리셨도다. 우리의 과거 문제를 다 해결하신 것입니다. Đó là giải pháp cho những vấn đề trong quá khứ là Ê-bê-sô chương 2 câu 1. 에베소 2장 2절에 보니까 공중 원수 잡은 자를 따르고 이 세상 풍속을 쫓고 마귀 따라 살았었는데 이제는 하나님의 자녀이기 때문에 더 이상 우상 숭배하지 않아도 되는 현재 문제 해결입니다. Vấn đề hiện tại đã được giải quyết được là quá khứ là con cái ma quỷ nhưng mà bây giờ con cái là Đức Chúa Trời được. 에베소 2장 6절에 보니까 그리스도와 함께 하늘에 앉히셨다. 즉 미래 문제 해결입니다. Ê-bê-sô chương 2 câu 6 là giải quyết các vấn đề trong tương lai. 바로 구원받은 것은 이런 어마어마한 축복을 받은 것입니다. Người cứu rỗi có chúc phúc nhiều lớn. 구원받은 자의 축복이 얼마나 큰지 우리는 늘 생각하며 감사해야 되겠습니다. Chúng ta phải biết phúc lành của những người được cứu lớn. 고린도전서 2장 12절에 보니까 우리가 세상의 영을 받지 아니하고 오직 하나님으로부터 온 영을 받았으니 이는 우리로 하여금 하나님께서 우리에게 은혜로 주신 것들을 알게 하려 하심이라고 말씀하고 있습니다. Cô-rin-đô thứ 2 chương 2 câu 12 những chúng ta đã nhận lời chẳng phải tiếng thần của thế gian nhưng là Thánh Linh từ Đức Chúa Trời đến hầu cho chúng ta biết những điều Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta các nhường không. 구원받은 즉시 하나님의 영 성령이 내 안에 계셔서 하나님의 깊고 은혜스러운 것을 깨닫게 하시고 우리를 그 축복 속으로 인도하신다는 뜻입니다. Chúa ấy là luôn luôn hướng dẫn là chúng ta. 그래서 7가지 축복이 와 있습니다. Bởi chúc phúc có. 첫째는 양자권을 주셨습니다. Thứ nhất là Ngài ban cho chúng ta quyền nhận nuôi lẫn nhau. 로마서 8장 15절에 너희는 다시 무소하는 종의 영을 받지 아니하고 양자의 영을 받았으므로 우리가 아빠 아버지라고 부르짖느니라. 이렇게 말씀 나옵니다. Roma đoạn 8 câu 15 vì anh em ta không nhận lãnh tiếng thần nô lệ là để lại sợ hãi nhưng đã nhận lãnh tiếng thần làm con nuôi. 성령이 우리와 동행하십니다. Đức Thánh Linh đồng hành với chúng ta. 요한복음 14장 26절에서 27절에 보니까 성령께서 우리를 깨닫게 하시고 우리와 진리 가운데 우리를 인도하신다고 말씀하고 있습니다. Giang đoạn 14 câu 26 27 là Đức Chúa Trời luôn luôn cùng ở chúng ta. 세 번째 축복으로 기도 응답권을 주셨습니다. Thứ ba là Ngài ban cho chúng ta quyền được đáp lời cầu nguyện. 요한복음 16장 24절에 보니까 지금까지 너희가 아무것도 내 이름으로 구하지 아니했으나 구하라 그러면 받으리니 너희 기쁨이 충만하리라.
바로 예수님의 이름으로 기도할 수 있는 이런 권세를 주셨습니다. Giăng đoạn 16 câu 27 là do doành tên Chúa Giêsu là cứ cầu nguyện thì có ứng đáp được. 그리고 사단 결박권을 주셨습니다. Và tiếp theo Ngài ban cho quyền năng chối buộc Satan. 누가복음 10장 19절에 보니까 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 모든 것을 제어할 권능을 너에게 주셨다고 말씀하셨습니다. Luca đoạn 10 câu 19 là có quyền năng là có chay buộc Satan được. 다섯 번째 축복으로는 천사를 보내사 우리를 보호하시는 그런 축복을 주셨습니다. Thứ năm là Ngài sai thiên thần đến bảo vệ chúng ta. 히브리서 1장 14절에 보니까 모든 천사는 부리는 영어로 구원 얻을 후사들을 위하여 섬기라고 보낸 것이 아니냐 이렇게 말씀하고 있습니다. Hebrew đoạn 1 câu 14 là thiên sư là luôn luôn ở cùng. 여섯 번째 축복으로는 우리가 주님 앞에 갈 때까지 하늘 보좌의 배경으로 우리에게 역사하십니다. Tiếp theo nó đóng vai trò là bối cảnh của sự hỗ trợ. 빌립보 3장 20절에 보니까 우리의 시민권이 하늘에 있다 그랬습니다. Philip đoạn 3 câu 20 là bối cảnh của Đức Chúa Trời. 사람은 그 나라의 시민권의 보호를 받고 있습니다. Quyển là thiên quốc. 미국 시민권 가진 자는 미국 시민권의 보호를 받습니다. Nếu mà người có Mỹ thì là bối cảnh Mỹ. 우리는 하늘 시민권 갖고 있기 때문에 하나님의 나라의 그런 바로 보호를 받고 있는 것입니다. Nhưng mà chúng ta có bối cảnh là thiên quốc rồi. 마지막 일곱 번째는 이 축복으로 우리는 세계를 살리는 세계 정복하는 권세를 주셨습니다. Cuối cùng Ngài ban cho chúng ta quyền năng để chinh phục thế gian phúc âm. 마태복음 28장 18절에서 20절에 보니까 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨으니 그 권세를 가지신 분이 우리에게 너희를 가라. 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있겠다고 하셨습니다. Matthew đoạn 28 câu 28 đến 20 là luôn luôn là Đức Chúa ấy đến cùng. 이 축복으로 세상 살리는 축복을 우리에게 주신 것입니다. Chúc phúc như này là luôn luôn ở cùng. 이것을 누릴 때 당연히 바로 참된 부흥과 미래 부흥이 되어지게 됩니다. Khi mà chúng ta tận hưởng điều này, sự phúc hồi thực sự và sự phúc hồi trong tương lai sẽ xảy ra. 네피림 치유하는 일이 일어나게 됩니다. Khi mà bạn trở lại chỗ Nephilim, 하나님이 보좌의 능력으로 역사하십니다. Đức Chúa Trời là quyền năng được. 전도자가 이 축복 누릴 때 작게 해도 하나님은 큰 축복으로 역사하십니다. Dù nhỏ bé nhưng cũng là một điều may mắn. 이 축복 갖고 지난날의 렘넌트들이 다 영적인 왕으로 갔습니다. Là trong quá khứ là phân Lemnon Thư là cũng bề vị vua thuộc linh. 빛의 경제를 해결하는 영적인 재벌로 갔습니다. Một ông trung tâm linh giải quyết vấn đề này. 영적인 세계 지도자가 됐습니다. Là một nhà lãnh đạo tâm linh của thế giới. 사도행전 17장 1절에 보니까 그리스도의 절대성과 당연성과 필연성을 이야기했습니다. Công vụ đoạn 17 câu 1 là tuyệt đối và tính tự nhiên và sự cần thiết. 사도행전 18장 4절 회당에서 기도 24, 25 영혼의 축복을 전달했습니다. Công vụ đoạn 18 câu 4 là cầu nguyện 24, 25 là may mắn. 사도행전 19장 8절에 보니까 회당에서 하나님의 나라의 일에 대해서 강론했습니다. Công vụ đoạn 19 câu 8 nói về vương quốc của Đức Chúa Trời. 우리 렘넌트들이 이제 청년이 되고 기성세대가 됩니다. Những người còn lại phải chuẩn bị. 세상 망하기 전에 300% 준비돼서 나가야 됩니다. Là những người còn lại phải chuẩn bị 300%. 나가기 전에 나에 대해서 100% 준비해야 됩니다. Trước khi đi ra thì chuẩn bị 100% trước.
일곱 망대 기도는 300% 누릴 때 이 답이 나오게 되어 있습니다. Câu trả lời đến từ là bởi tháp canh là khi mà bạn tận hưởng việc này. 일곱 여정을 가는데 현장 가서 봐야 하는 300%가 있습니다. Và cũng là du lịch bởi cái là cũng là phải xem 300%. 네피림들이 현장을 다 장악하고 있습니다. Bây giờ người Nephilim là cũng là chinh phục ở thế gian này được. 우리 후대들이 지나가야 할 일곱 이정표를 남겨야 되는데 그 미래 300%입니다. Chúng ta phải để lại 7 cột mốc cho thế hệ tương lai vượt qua. 우리는 이런 300%의 이 축복, 하나님 예비하신 이 축복을 누리는 것이다. 이것이 하나님 자녀의 구원에 어마어마한 축복이 담겨 있는 것입니다. Chúng ta phải tận hưởng phước lành này 300%. 그럼 본론 첫 번째로 렘넌트 축복 300%를 어떻게 누려야 되느냐? Thân bài số 1 là cách tận hưởng phước lành 렘넌트 300%. 두 가지 영적 대통령이 되는 것입니다. Có hai bị chủ tịch tinh thần. 우리가 직접 대통령은 될 수 없어도 기도로 영적인 대통령은 될 수가 있습니다. Bạn có thể trở thành một vị chủ tịch được thuộc linh. 내가 우리 가정에서 기도를 최고 많이 하겠다. 그러면 영적인 대통령입니다. Nếu mà tôi cầu nguyện nhiều nhất thì đó là 내가 우리 교회에서 기도를 최고로 많이 하겠다. 바로 대통령입니다. Nếu mà tôi cầu nguyện nhiều nhất ở hội thánh này thì đó là đỉnh cao. 우리는 가는 곳마다 영적인 왕이 될 수가 있습니다. Chỗ nào chúng ta đi thì chúng ta đỉnh cao thuộc linh được. 우리는 나의 두 가지 생명선의 대통령이 되는 것입니다. Hai cái là đỉnh cao thuộc linh. 기도와 호흡입니다. Đó là cầu nguyện và hô hấp. 영적 서밋이 되는 것입니다. Đó là đỉnh cao thuộc linh. 영적 재벌이 되는 것입니다. Và cũng là giàu thuộc linh. 세 가지 오직 유일성 재창조를 가진 영적 재벌입니다. Thì ba điều là duy nhất, bà tôn nhất, bà tái sáng tạo. 이를 위해서 오직 유일성 재창조 시스템 아워스 이 축복을 누리는 것입니다. Chúng ta phải tận hưởng hệ thống là ba điều duy nhất, đúng nhất và tái sáng tạo. 어떤 영적인 지도자가 되는 것이냐? Thế thì bạn là kiểu nhà lãnh đạo tinh thần nào? 우리는 세상 살리기 위해서 문화 서밋으로 가는 것입니다. Đây là đỉnh cao văn hóa. 이렇게 해서 우리 렘넌트가 300% 축복을 누려야 된다. Thế thì như vậy thì chúng ta phải tận hưởng 300%. 우리 렘넌트들이 이제 대학을 가게 됩니다. Và tiếp theo là người trẻ là cũng đi vào đại học. 대학의 축복 300%를 어떻게 누리겠느냐? Làm sao để tận hưởng 300% phúc lợi của trường đại học? 먼저 기도 300% 누려라. Thứ nhất là cầu nguyện 300%. 내가 있는 학업의 300% 누려라. Và cũng là học tập 300%. 그 현장 300% 누려라. Hiện trường 300%. 그 대학 때 다민족 살리기 위한 언어 준비도 하는 것입니다. Và cũng là cần chuẩn bị ngôn ngữ số sư tôn gia dân tộc. 또 현장 치유를 위해서 묵상 운동 준비하는 것입니다. Cũng là cần vận động sự suy ngẫm để chữa bệnh. 명상하고 묵상은 다르죠. Suy ngẫm và là suy nghĩ nhiều khác nhau. 명상이 내가 주체가 된다면 묵상은 하나님이 주체가 되는 것입니다. Suy nghĩ nhiều đó là chủ động là tôi, nhưng mà suy ngẫm nhiều là chủ động khác nhau. 하나님을 깊이 묵상할 때 거기에 300%의 응답이 나옵니다. Nếu mà chúng ta suy ngẫm rất nhiều thì đó là có ứng đáp 300%. 렘넌트를 서밋으로 만드는 것이다. Và cũng là biến remnant thành summit. 현장의 TCK, CCK, NCK 이들 살릴 준비를 대학생 때 하는 것입니다. Đây là những gì bạn chuẩn bị làm gì khi mà để cứu rỗi TCK, CCK, NCK.
이 TCK, NCK가 어려운 말로 들리지만 이거는 한마디로 말하면 렘넌트란 뜻입니다. CCK, TCK, NCK đây là gọi là remnant. TCK는 제3의 문화권에 있는 그런 렘넌트이고요. TCK nghĩa là có trẻ con là văn hóa thứ ba. 서드 키즈, 서드 컬처 키즈라고 말하죠. Tiếng Anh là third culture kids. 그 CCK는 서로 교차권에 있는 문화권에 있는 아이들 쪽에서 크로스 컬처 키즈죠. CCK có nghĩa là cross culture kids, có nghĩa là đối diện là người trẻ con. NCK는 아예 문화의 혜택을 못 받는 사람입니다. 넌 컬처 키즈입니다. NCK có nghĩa là non culture kids, thì không có văn hóa. 그러니까 복잡하니까 여러분이 다 렘넌트다 그렇게 생각하시면 됩니다. Đây là hơi phức tạp thì gọi là remnant. 대학생 때 이 렘넌트 살릴 준비를 하는 것이다. Khi mà sinh viên thì phải chuẩn bị là cứu rỗi đó. 이제 청년이 됩니다. Sau đó thì thành niên. 청년 축복 300% 어떻게 드릴 것이냐? Thành niên Phước Lành 300% tận hưởng như thế nào? 중직자들은 지도자이지 전도의 부흥을 일으킬 수 있는 장본인은 아닙니다. Những người lớn tuổi là những người lãnh đạo, không phải là những người có thể mang lại sự phúc hưng trong công tác truyền giáo. 청년들이 교회 파트에서 전도할 수 있는 모임을 만들어서 바로 교회를 부흥시켜야 된다. Và sau đó thì có thể những buổi học để những người trẻ có thể truyền giáo được và một trong hội thánh. 그래서 원래 핵심이 모인 것이 청년 중심으로 모였던 것입니다. Đó chính là những gì chúng tôi đã tập hợp ở đây. 게다가 점점 소문이 나서 몰려들다 보니까 나중에는 다 이제는 모두가 다 모이게 돼 있죠. Và sau đó càng ngày càng dần là nhiều người là tập được. 중직자들은 일이 되도록 만들어주는 기둥과 같은 역할을 하는 것입니다. Và các nhà nghiệm trọng là cũng giúp đỡ là như trụ cột giúp mỗi việc diễn ra. 청년들은 늘 세 가지 기도를 해야 됩니다. Và thanh niên là luôn luôn cầu nguyện ba cái. 사도행전 17장 1절 왜 그리스도인가? Cùng vụ đoàn 17 câu 1 tại sao là đón Christ. 성경을 가지고 강론하며 내가 너에게 전하는 예수가 그리스도시다. 그리스도의 당연성을 말했죠. Đây là tân niên của đón Christ. 사도행전 18장 4절에 보니까 왜 회당인가? 왜 기도인가? Cùng vụ đoàn 18 câu 4 là tại sao phải cầu nguyện. 회당에서 기도 운동을 편 것이고 예배 운동 편 것입니다. Chúng ta phải vận động cầu nguyện ở hội thánh. 사도행전 19장 8절에 왜 회당 운동인가? Cùng vụ đoàn 19 câu 8. 회당에서 하나님의 나라의 일이 일어났습니다. Tại sao có phong trào nhà hội là đó là nước của Đức Chúa Trời diễn ra. 청년들에게 전도 부흥 일으킬 모임들이 일어나야 된다. Thế thì các người thanh niên là cần là có group là để truyền giáo. 바로 미래를 대비한 것입니다. Đây là chuẩn bị tương lai. 이들이 유랑민으로 나갈 것을 대비한 것입니다. Đây là kiểu hỗ trợ thành dẫn dụ mục. 즉 국제 시대를 대비한 것이다. Và cũng chuẩn bị là thế hệ quốc tế. 앞으로 점점 가면 갈수록 이제는 국제 시대, 유니버셜 세대 이렇게 전 세계를 아우르는 세대가 됩니다. Càng ngày càng dần là thế hệ là quốc tế. 결론적으로 전체 예배는 말씀과 기도와 응답의 흐름을 누리는 것입니다. Kết luận là toàn bộ buổi lễ thờ phượng là về dòng chảy của lời nói, lời cầu nguyện và câu trả lời. 그렇지만 교회 안에 교회를 부흥시킬 치유팀이 따로 만들어져야 된다. Và cũng chúng ta còn phải thành lập một đội chữa bệnh riêng. 그 치유받을 대상자가 나올 때 금방 팀이 붙어갖고서 그들 치유할 수 있어야 되죠. Nếu mà có đối tượng thì team chữa lành là cũng phải gặp và giao lưu. 그리고 청년 중심으로 전도팀이 만들어져야 됩니다. Chúng ta còn thành lập một đội truyền giáo lớn thanh niên. 이 증거를 갖고 셋들이 나오는 것입니다.
Bởi vàng trứng này là 3 hành lang. 치유받을 자가 모이는 것입니다. Những người được chữa lành, 다민족이 모이는 뜰입니다. đa dân tộc, 렘넌트가 모이는 뜰입니다. các remnant. 금토일 시대 바로 300% 시대 여는 것이다. Chuẩn bị là thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật và cũng là chuẩn bị 300%. 그 묵상 시대의 주역이 되는 것입니다. Cũng là chúng ta là thời đại là suy ngẫm. 이제 미국에서만 하던 RU가 한국에서 이제 시작되는데 특별 전도팀을 움직일 지도자반이 생길 것이라고 했습니다. Hôm trước ILU là ở Mỹ nhưng mà bây giờ là bắt đầu ở Hàn Quốc thì sẽ có một bắt đầu team riêng. 무속인에서 돌아온 자들 활용해 갖고서 네피림 치유팀이 만들어질 것이다. Và cũng là qua cớ là thầy bối nhưng mà bây giờ là các là nhà truyền đạo thì đó là một team. 237 5천 정도 움직일 팀이 나올 것이다. Và cũng là có một team là chuyển 237 5.000 dân tộc. 구원받은 자에게 주신 어마어마한 축복 누리면서 우리가 응답받아야 될 부분이 너무나 많다. Chúng ta là người cứu rỗi, có chúc phúc rất là nhiều. 구원받은 자의 축복을 누리며 미래 부흥 준비하는 망대와 이정과 여정표 세우시는 저와 여러분이시길 그리스도로 축복합니다. Thế thì phước lành của người được cứu rỗi và sự phước hồng trong tương lai. 옆 사람의 축복하시기 바랍니다. 인사하세요. 예배 성공하신 거 축하드립니다. 인사하세요. 사단의 12가지 전략을 무너뜨립시다. 기도하세요. 777 망대와 여정과 이정표를 세웁시다. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. 오늘도 말씀 주시고 구원받은 자의 축복 누리며 우리가 교회 부흥시키는 큰 문들이 열리게 하여 주옵소서. 감사하고 예수님의 이름으로 기도합나이다. 아멘.